Ai đã duyệt danh sách sa thải? Ai đã sa thải vợ tôi? Công ty điều chỉnh cơ cấu. Đây là danh sách sa thải. Tên của cô có ở trên đó. Ký đi, tiền bồi thường tính theo mức N+1. Tháng sau sẽ được chuyển vào thẻ cùng với lương của cô. Cảm ơn. Thấy chưa, tôi đã bảo cô ta không được suốt ngày chỉ cắm mặt vào làm việc thì có ích gì. Tiểu Lâm à, đừng buồn. Cứ coi như nghỉ ngơi một thời gian vậy. Nghe nói đợt sa thải này là do chính phó tổng cố chốt danh sách, đắc tội với phó tổng cố thì ai cũng không giữ nổi đâu. Bác Tài, đến Vịnh Hằng Cảnh. Ừ. Anh về rồi à? Anh ăn chưa? Anh ăn tiệc xã giao bên ngoài một chút rồi. Hôm nay thế nào? Mọi việc ở công ty đều thuận lợi, cứ như vậy thôi. Dự án đó bắt buộc phải lấy được, về mặt nguồn vốn anh không cần lo. Kết nối tài chính rất quan trọng, bảo Lâm Tịch sáng mai nộp báo cáo mới nhất cho tôi. Tôi muốn xem nó trước cuộc họp hội đồng quản trị lúc 9 giờ. Báo cáo của anh đâu? Báo cáo gì cơ? Tối qua anh chẳng nói rồi sao? 8 giờ họp hội đồng quản trị phải dùng đến. Sao hôm qua em không chuẩn bị xong? Cố Ngôn, em bị sa thải rồi. Em nói gì cơ? Em nói tập đoàn Cố Thị đã sa thải em rồi. Sáng hôm qua em đã làm xong thủ tục nghỉ việc. Hồ đồ. Anh gọi điện cho Vương Hoành ngay đây. Thỏa thuận em ký rồi, tiền bồi thường em cũng nhận rồi. Theo quy trình của công ty, hiện tại em không còn chút quan hệ nào với tập đoàn Cố Thị. Em ký rồi. Tại sao em không nói cho anh biết? Nói cho anh biết cái gì? Nói cho anh biết em thất nghiệp rồi, để anh dùng ô dù đi cửa sau giúp em sao? Cố Ngôn, em là vợ của anh, không phải là vật đính kèm của anh. Giám đốc Tôn, khoản tiền của tập đoàn Hoàng Khoa vẫn chưa được chuyển. Họ nói sẽ tạm ngừng cung cấp hàng. Giám đốc Tôn, tất cả các hóa đơn thanh toán chúng ta nộp đều bị nói là sai định dạng. Giám đốc Tôn, sổ sách dự án Hoành Viễn không khớp, bị lệch 3 triệu mà không ai biết chuyện gì đang xảy ra. Gọi Lâm Tịch đến đây cho tôi. Giám đốc Tôn, Lâm Tịch. Hôm qua cô ấy bị sa thải rồi, cái gì ai làm? Cậu điên rồi à? Cậu có biết người cậu sa thải là ai không? Tất cả các dự án cốt lõi của bộ phận tài chính đều là một tay cô ấy gánh vác cả đấy. Trên thông báo nhận việc viết rất rõ ràng, cô ta chỉ là một nhân viên tài chính bình thường. Hơn nữa, danh sách sa thải lần này là do chính phó tổng cố Phạm duyệt, văn phòng tổng giám đốc ký tên phê chuẩn. Giám đốc Tôn, anh cũng đừng làm khó tôi nữa. Phó tổng cố nói chỉ là một cái bình hoa dựa vào quan hệ để vào công ty. Sa thải thì sa thải thôi, đỡ sau này gây rắc rối cho công ty. Bình hoa sao? Chị dâu, em sai rồi. Trước đây là do em có mắt không tròng. Là do em khốn nạn, là do em cho cậy gần nhà khinh người. Chị người lớn rộng lượng, xin chị đừng chấp nhặt với em. Chị muốn trừng phạt em thế nào cũng được, đánh em, mắng em đều được. Em chỉ xin chị nương tay, tha cho anh trai em, tha cho tập đoàn Cố Thị. Xin chị nương tay cho. Tất cả đều tại em, là do em tự làm tự chịu. Cố Phạm, cậu tưởng cậu quỳ ở đây thì tôi sẽ mềm lòng sao? Cậu tưởng cậu tự tát mình mấy cái thì những chuyện trước đây có thể xóa bỏ hết sao? Cậu nhầm rồi. Sở dĩ tôi đối phó với Cố Thị không phải vì cậu. Cậu chưa quan trọng đến thế đâu, tôi chỉ đang lấy lại những thứ vốn dĩ thuộc về tôi. Lấy lại tôn nghiêm mà tôi đã đánh mất trong cuộc hôn nhân này. Lấy lại tất cả những giá trị đã bị phớt lờ, bị chà đạp suốt 3 năm qua của tôi. Anh trai em anh ấy sắp không trụ nổi nữa rồi, anh ấy biết lỗi rồi. Mấy ngày nay anh ấy tự nhốt mình trong văn phòng, không ăn không uống. Tối hôm qua anh ấy thậm chí còn muốn nhảy từ trên lầu xuống. Chị dâu, em xin chị đi gặp anh ấy đi, cứ tiếp tục thế này anh ấy sẽ chết mất. Đó là chuyện của anh ta, không liên quan đến tôi. Hôm nay tôi đồng ý gặp cậu, là muốn nhờ cậu nhắn với anh ta một câu. Cậu nói với Cố Ngôn, muốn tôi tha cho Cố Thị. Cũng được, 10 giờ sáng ngày mai. Ngay tại cổng chính của tập đoàn Cố Thị hãy tổ chức một cuộc họp báo. Lâm Tịch.
Tại sao em không nói cho anh biết? Tại sao không nói sớm nói cho anh biết cái gì? Nói cho anh biết cậu em họ tốt phó tổng cố của tập đoàn Cố Thị đã coi em như một gánh nặng, có cũng được không có cũng chẳng sao mà dọn dẹp em ư? Hay là nói cho anh biết, trong mắt nhân viên công ty anh, em chỉ là một cái bình hoa dựa hơi anh để leo lên. Đây không phải là trọng điểm. Trọng điểm là em là vợ của anh. Ở tập đoàn Cố Thị ai dám động đến em? Chỉ cần em nói một câu hoặc nhắc đến tên thì ai dám bắt em ký? Cố Ngôn, em cứ tưởng em đang dùng tư cách một nhân viên dựa vào năng lực của bản thân để làm việc ở Cố Thị, bây giờ xem ra, hóa ra em vẫn luôn chỉ là phu nhân chủ tịch. Cái thân phận này giống như một chiếc nhãn dán chặt lên người. Năng lực làm việc ra sao không quan trọng, dự án làm tốt thế nào không quan trọng. Điều duy nhất quan trọng chính là em là vợ anh. Thân phận này là bùa hộ mệnh, nhưng cũng là vòng kim cô của em. Thế nhưng Cố Ngôn, em không muốn dựa vào thân phận này. Em dựa vào chuyên môn của mình để kiếm cơm, em không thấy xấu hổ. Bị người ta sa thải em cũng chấp nhận, cùng lắm là tài kém hơn người ta. Nhưng em không thể chấp nhận, em phải dựa vào cái tên mới có thể giữ được một công việc. Đó không phải là sự kiêu hãnh của em, đó là nỗi nhục nhã của em. Chủ tịch Cố, cuộc họp hội đồng quản trị sắp bắt đầu. Tất cả các thành viên hội đồng đều đang đợi ngài. Còn nữa, bên phòng tài chính đang loạn cào cào cả chuỗi vốn của mấy dự án đều có vấn đề rồi. Lâm Tịch, công ty bây giờ rất cần em. Chuyện này là do anh xử lý không tốt. Em theo anh về công ty, anh sẽ cho em một lời giải thích trước mặt tất cả mọi người. Anh sẽ bắt Cố Phàm đích thân xin lỗi em. Cố Ngôn, gương vỡ lại lành sao? Từ khoảnh khắc em ký vào giấy chấm dứt hợp đồng, em và tập đoàn Cố Thị đã không còn bất kỳ liên hệ nào nữa rồi. Còn về lời giải thích mà anh nói, em không cần. Lâm Tịch, em chưa sa sút đến phải đến công ty của chồng cũ để chứng minh giá trị của bản thân. Chồng cũ? Em nói rõ ràng cho anh, chồng cũ là thế nào? Đúng nghĩa đen thôi. Cố Ngôn, vấn đề giữa chúng ta trước nay chưa bao giờ chỉ đơn giản là một công việc. Anh lo mà giải quyết chuyện công ty của anh đi. Cố Ngôn, đây chỉ mới là bắt đầu. Tôi đã vì anh giữ một cuộc hôn nhân bù nhìn rỗng bây giờ. 3 năm. Đã đến lúc anh phải trả giá cho sự kiêu ngạo và phớt lờ của mình. Bắt đầu đi. Bắt đầu đi. Thưa các thành viên hội đồng, đây là báo cáo tài chính quý này. Chủ tịch Cố, tại sao tập đoàn Hoàn Khoa lại ngừng cung cấp hàng? Tại sao sổ sách của dự án thâm hụt 3 triệu? Còn nữa, vụ đấu thầu khu đất phía Nam thành phố, tại sao báo cáo đánh giá nguồn vốn của lại bị đối thủ biết trước? Chủ tịch Cố, những dự án này trước đây đều do quản lý Lâm phụ trách. Sau khi cô ấy nghỉ việc, khâu bàn giao công việc xảy ra chút vấn đề nhỏ. Hoàn Khoa là nhà cung cấp nguyên vật liệu lớn nhất của chúng ta, ngừng cung cấp một ngày, 3 dây chuyền sản xuất của chúng ta phải tổn thất lên đến hàng chục triệu. Đó mà là vấn đề nhỏ sao? Dự án Hoành Viễn là trọng điểm sinh lời của chúng ta trong năm nay, thâm hụt 3 triệu không tra ra được nguyên nhân, lỗ hổng ngày đó mà là vấn đề nhỏ sao? Khu đất phía Nam đó chúng ta quyết tâm phải lấy. Bây giờ át chủ bài bị đối thủ biết rồi, chúng ta ít nhất phải trả giá thêm 200 triệu nữa, đó cũng là vấn đề nhỏ sao? Tôi hỏi lại một lần nữa, những vấn đề này ai sẽ chịu trách nhiệm? Cố Phàm. Chủ tịch Cố, là do tôi ký quyết định điều chỉnh giản nhân sự. Tôi cũng là vì tốt cho công ty. Vì tốt cho công ty. Cậu đen trụ cột của phòng tài chính công ty, chuyên gia phân tích dữ liệu cốt lõi, người phụ trách duy nhất của 3 dự án trọng điểm, coi như một nhân viên thừa thãi có cũng được, để tinh giản đi. Cố Phàm, cậu nói cho tôi biết, cậu rốt cuộc là vì tốt cho công ty hay là vì chút lòng riêng đáng thương của cậu? Tôi không biết. Cô ấy, cậu không biết, giám đốc nhân sự Vương Hoành là người của cậu đúng không? Là cậu chỉ thị cho anh ta thêm tên Lâm Tịch vào danh sách sa thải. Là cậu nói với anh ta, Lâm Tịch chỉ là một bình hoa vào đây nhiều quan hệ, có sa thải cũng chẳng sao đúng không? Tôi không có. Đủ rồi, tôi tuyên bố vài việc. Thứ nhất, Cố Phàm, từ hôm nay trở đi chỉ mọi chức vụ phó chủ tịch tập đoàn của cậu về nhà tự kiểm điểm cho tốt. Thứ hai, sa thải lập tức giám đốc nhân sự Vương Hoành, vĩnh viễn không tuyển dụng. Thứ ba, giám đốc tài chính Tôn tổng, cho anh 3 ngày. Trong vòng 3 ngày nếu không giải quyết được hỗn độn hiện tại, anh tự mình nộp đơn từ chức đi. Cuối cùng, bắt đầu từ bây giờ, bằng mọi giá, phải mời Lâm Tịch quay về đây cho tôi. Ai có thể mời cô ấy về, tôi sẽ để người đó ngồi vào vị trí hiện tại của giám đốc Tôn. Chủ tịch Cố, điện thoại của phu nhân vẫn không gọi được. Không tìm ra. Điện thoại của phu nhân đã tắt máy, xe đứng tên cũng không đụng đến. Một người sờ sờ ra đó cứ thế biến mất rồi. Alo, xin chào. Xin hỏi có phải là cô Lâm Tịch không? Tôi là Lâm Tịch, xin chào. Tôi là CEO của công nghệ tinh thần. Tôi tên là Trình Viễn. Trình tổng, anh tìm tôi có chuyện gì sao? Cô Lâm thật là người thẳng thắn. Vậy tôi cũng không vòng vo nữa. Tôi nghe nói gần đây cô vừa nghỉ việc ở tập đoàn Cố Thị. Vâng, không biết cô Lâm có hứng thú đến công nghệ tinh thần của chúng tôi xem. Chúng tôi đang tuyển dụng một vị trí giám đốc chiến lược tài chính. Tôi thấy vị trí này rất phù hợp với cô.
Tại sao anh lại nghĩ tôi có thể đảm nhiệm được cô Lâm à? 3 năm trước Vũ mua lại tập đoàn Hoàn Khoa của Cố Thị. Mô hình tài chính là do cô làm. 2 năm trước Cố Thị có thể lấy được khu đất phía Nam, cũng là nhờ khả năng kiểm soát chi phí và dự báo dòng tiền chính xác của cô. Năm ngoái, Cố Thị sở dĩ có thể tránh được cuộc khủng hoảng tài chính quét qua toàn cầu đó, cũng là vì cô đã đưa ra cảnh báo trước tận nửa năm và điều chỉnh cấu trúc phân bổ tài sản của công ty. Trình tổng, công tác tình báo của anh làm tốt thật đấy. Cô Lâm không cần căng thẳng. Thương trường như chiến trường, biết người biết ta trăm trận trăm thắng. Công nghệ tinh thần của chúng tôi tuy là đối thủ của Cố Thị, nhưng đối với tài năng của cô Lâm đây, chúng tôi thực lòng rất ngưỡng mộ. Cố Ngôn có mắt như mù, vậy mà lại để vụt mất một nữ tướng như cô, đó là tổn thất của anh ta, nhưng có lẽ sẽ là vinh hạnh của chúng tôi. Trình tổng, tôi cần suy nghĩ thêm một chút. Tất nhiên rồi, hay thế này đi, chiều mai 3 giờ tại quán cà phê Vân Đình phía tây thành phố, tôi sẽ đợi cô. Dù quyết định cuối cùng của cô thế nào, tôi cũng mong được gặp trực tiếp để trò chuyện cùng cô. Lâm Tịch, Triển Tín An, chiều mai, quán cà phê Vân Đình. Tôi đã đặt chỗ ngồi cạnh cửa sổ mà cô thích nhất. Cô Lâm, cô trẻ hơn tôi tưởng tượng đấy. Trình tổng, anh cũng gần gũi dễ gần hơn lời đồn đấy. Nếm thử cà phê Blue Mountain, hương vị rất chuẩn. Cô Lâm đã suy nghĩ thế nào rồi? Sự chân thành của công nghệ tinh thần tôi đã cảm nhận được. Nhưng tôi cũng có điều kiện của tôi. Vị trí giám đốc chiến lược tài chính, tôi phải có toàn quyền tự chủ, không bị bất kỳ ai cản tay, chỉ chịu trách nhiệm với một mình anh. Thứ hai, tôi cần một đội ngũ do đích thân tôi tuyển chọn. Việc giữ hay đuổi bất kỳ thành viên nào đều do tôi quyết định. Về mặt lương thưởng, ngoài mức lương năm mà các anh đưa ra, tôi còn muốn 2% cổ phần thưởng của tập đoàn. Quy đổi trong vòng 5 năm, không thành vấn đề, tôi hoàn toàn đồng ý. Trình tổng, anh không suy nghĩ thêm sao? Đây không phải là một con số nhỏ đâu, thiên binh dễ kiếm, một tướng khó tìm. Cô Lâm, giá trị của cô vượt xa 2% cổ phần này rất nhiều, tôi tin rằng sự gia nhập của cô mang lại cho công nghệ tinh thần sẽ là lợi nhuận gấp 10, thậm chí gấp trăm lần. Thứ tôi đặt cược là năng lực của cô, và hơn hết là dã tâm của cô. Được, hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Chào mừng gia nhập công nghệ tinh thần. Tôi ra đi tay trắng. Tất cả tài sản trong hôn nhân đều thuộc về nhà trai. Tịch tịch, sao con về mà không gọi điện báo trước một tiếng? Nhớ bố mẹ nên con về thôi. Bố, con về rồi, về là tốt rồi, về là tốt rồi. Tịch tịch, con và Cố Ngôn, hai đứa cãi nhau rồi à? Bố, mẹ, con quyết định rồi, con muốn ly hôn với Cố Ngôn. Lâm Tịch, em muốn rời xa anh đến vậy sao? Anh nói cho em biết, không thể nào, không có sự đồng ý của anh, em đừng hòng ly hôn. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy, xin vui lòng gọi lại sau. Không được, mình không thể mất cô ấy. Đội trưởng Cẩu, dùng mọi biện pháp, cho dù có phải đào đất 3 thước ở cũng phải tìm bằng được Lâm Tịch ra cho tôi. Chủ tịch Cố, có chuyện này tôi không biết có nên nói hay không. Nói đi, người của chúng ta chiều nay đã nhìn thấy phu nhân rồi. Cô ấy ở đâu đi cùng ai? Ở quán cà phê Vân Đình, phía tây thành phố. Cô ấy đến gặp CEO Trình Viễn của công nghệ tinh thần. Tốt, tốt lắm. Thiên kim của tập đoàn Cố Thị Lâm Tịch chính thức đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn công nghệ tinh thần. Hôm nay trên dưới tập đoàn đều đã phát thông báo rồi. Giới doanh nhân, cảm giác thế nào? Rất tốt, còn tốt hơn cả tôi tưởng tượng. Vậy thì tốt. Bên tập đoàn Cố Thị, hôm nay cổ phiếu vừa mở cửa đã giảm 5 điểm rồi. Cố Ngôn bây giờ chắc chắn đang lo sốt vó lên rồi. Đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Tôi thích nhiệt huyết này của cô đấy. Khu đất phía Nam, Cố Thị quyết tâm phải lấy bằng được báo cáo đánh giá nguồn vốn của họ. Vì cô nghỉ việc nên họ đã mắc sai lầm rất lớn. Đây là cơ hội đầu tiên của chúng ta. Giới hạn báo giá của họ có lẽ rơi vào khoảng 3 tỷ. Tuy nhiên giá trị phát triển thực tế của mảnh đất này cao nhất không vượt quá 2,8 tỷ. Cố Ngôn quá khao khát có được dự án để ổn định lòng quân, nên mức giá anh ta đưa ra chắc chắn sẽ vượt quá giới hạn lý trí. Chúng ta chỉ cần đẩy giá lên trên mức 3 tỷ. Sau đó, chúng ta sẽ bỏ thầu vào phút chót, để Cố Ngôn phải dùng cái giá cao nhất để lấy một mảnh đất bị đội giá trầm trọng, không chỉ vắt kiệt lượng lớn vốn lưu động trong tay anh ta, mà còn khiến anh ta phải chịu áp lực từ phía hội đồng quản trị. Cao Minh, cô Lâm, có cô ở đây, chúng ta đối phó với Cố Thị quả thực như hổ mọc thêm cánh.
3.1 tỷ lần thứ nhất, 3.1 tỷ lần thứ hai, 3.1 tỷ lần thứ hai, 3.1 tỷ lần thứ ba. Chốt giá chúc mừng tập đoàn Cố Thị đã đấu thầu thành công lô đất số 003 khu phía Nam. Nói đi, trong tài khoản còn bao nhiêu vốn lưu động? Chủ tịch Cố, sau khi thanh toán xong tiền đất thì chuỗi vốn lưu động của chúng ta đã đứt rồi. 3.1 tỷ. Tập đoàn Cố Thị lẽ nào ngay cả 3.1 tỷ cũng không lấy ra được? Chủ tịch Cố, không phải là không lấy ra được, mà là mấy dự án sáp nhập ở nước ngoài mà chúng ta đang tiến hành cũng đã đến thời điểm thanh toán quan trọng rồi. Thêm vào đó là việc tập đoàn Hoàng Khoa ngừng cung cấp hàng, khiến mấy dây chuyền sản xuất của chúng ta phải mỗi ngày đều đang đốt tiền. Dự án Hoành Vĩ lỗ 3 triệu đến giờ vẫn chưa điều tra rõ. Còn có mấy dự án mới mà ngài vừa phê duyệt trước đó nữa. Lâm Tịch. Anh sẽ không thua. Anh tuyệt đối sẽ không thua em đâu. Chuẩn bị xe, đến nhà bố mẹ Lâm Tịch. Xin lỗi anh, đây là khu dân cư tư nhân, không có sự cho phép của chủ nhà, anh không thể vào được. Tôi đến thăm bố mẹ vợ tôi. Cô Lâm trong ảnh này, sáng nay đã đặc biệt dặn dò chúng tôi. Cô ấy nói, nếu có một người đàn ông họ Cố đến tìm bố mẹ cô ấy, thì nhờ chúng tôi chuyển lời tới anh. Lời gì cô ấy nói? Cố Ngôn, đừng phí công vô ích nữa, mỗi bước đi tiếp theo của anh, tôi đều đang đợi anh ở phía trước rồi. Trò chơi này mới chỉ bắt đầu thôi. Xem ra anh ta vẫn chưa ngoan ngoãn, chó cùng rất dậu. Con người khi bị dồn vào chân tường sẽ không từ thủ đoạn đối phó với loại người như Cố Ngôn. Cô không thể trông chờ vào việc anh ta sẽ tuân thủ luật chơi được, bởi vì trong mắt anh ta, bản thân anh ta chính là luật lệ rồi. Xem ra anh ta vẫn chưa ngoan ngoãn, chó cùng rất dậu. Con người khi bị dồn vào chân tường sẽ không từ thủ đoạn nào đối phó với loại người như Cố Ngôn. Cô không thể trông chờ vào việc anh ta sẽ tuân thủ luật chơi được, bởi vì trong mắt anh ta, bản thân anh ta chính là luật lệ rồi. Vậy bước tiếp theo cô định làm thế nào? Dự án phía Nam đã trói chân phần lớn vốn lưu động của anh ta rồi. Tiếp theo, tôi muốn rút đi trụ cột quan trọng nhất của anh ta. Tập đoàn Đức Lãng. Đây là nhà cung cấp nguyên liệu thô nước ngoài đã hợp tác gần 10 năm với tập đoàn Cố Thị, mối quan hệ của họ luôn rất vững chắc. Cô muốn tìm lỗ hổng từ chỗ này e là không dễ đâu. Trên thương trường không có bạn bè vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vĩnh viễn. Mối quan hệ cá nhân giữa Cố Ngôn và chủ tịch tập đoàn Đức Lãng là sự khá tốt. Nhưng kinh doanh rốt cuộc vẫn là kinh doanh. Theo thông tin tôi nắm được từ trước, tập đoàn Đức Lãng đang tiến hành một vòng gọi vốn mới để mở rộng hoạt động khai thác khoáng sản của họ ở châu Phi. Họ đang rất cần một khoản tiền lớn, còn tập đoàn Cố Thị vì chuỗi vốn căng thẳng đã nợ tập đoàn Đức Lãng một khoản lớn từ quý trước, gần 80 triệu euro tiền hàng. Ngài Mayer đã sai người đi đòi nợ mấy lần rồi, nhưng Cố Ngôn luôn lấy đủ mọi lý do để trì hoãn. Đây chính là cơ hội của chúng ta. Ý cô là chúng ta đi gặp ngài Mayer. Công nghệ tinh thần có thể thanh toán dứt điểm trong tất cả các khoản nợ của Cố Thị và dùng mức giá cao hơn 10% so với giá thị trường để ký với tập đoàn Đức Lãng, thỏa thuận cung cấp độc quyền trong 5 năm tới. 10% đây không phải là một con số nhỏ đâu. Nó sẽ thu hẹp tỷ suất lợi nhuận của vài sản phẩm sắp tới. Tôi biết đây là một vụ cá cược lớn, nhưng chỉ cần lấy được Đức Lãng thì đồng nghĩa với việc chặt đứt huyết mạch kinh doanh tập đoàn Cố Thị. Công nghệ cốt lõi của họ đều được xây dựng dựa trên nguyên liệu đặc thù do Đức Lãng cung cấp. Một khi nguồn cung bị đứt, tổn thất của họ sẽ gấp 10 lần những gì chúng ta bỏ ra, thậm chí gấp trăm lần. Hơn nữa, tôi muốn cho Cố Ngôn biết những mối quan hệ mà anh ta ỷ lại trước lợi ích tuyệt đối thì chẳng đáng một xu. Tôi phải để anh ta nếm thử mùi vị bị mọi người quay lưng là như thế nào. Được, tôi sẽ bảo trợ lý đặt ngay chuyến bay sớm nhất đi Berlin. Chuyện này hai chúng ta sẽ đích thân đi đàm phán. Không cần đâu Trình tổng, anh cứ ở lại trong nước lo liệu đại cục. Cuộc cải cách nội bộ của công nghệ tinh thần vẫn còn rất nhiều việc cần đích thân anh xử lý. Hơn nữa, Cố Ngôn bây giờ chắc chắn đang để mắt tới chúng ta rồi. Nếu anh cũng đi cùng tôi, mục tiêu sẽ quá lớn. Bên Đức đó, một mình tôi đi là đủ rồi. Một mình cô sao? Ngài Mayer không phải là một nhân vật dễ đối phó đâu. Yên tâm, tôi không chỉ hiểu rõ Cố Ngôn, tôi còn hiểu rõ tất cả các đối thủ và cả những người bạn của anh ta nữa. Ngài Mayer có một sở thích ít người biết đến. Ông ấy là một người cực kỳ đam mê sưu tầm áo giáp châu Âu thời Trung Cổ, và tình cờ là tôi biết có một bộ giáp toàn thân của vị đại đội trưởng đã thất truyền từ lâu. Gần đây vừa xuất hiện trong một buổi đấu giá riêng tư ở Thụy Sĩ. Tôi nghĩ món quà này chắc đủ để làm ông ấy siêu lòng rồi. Cô Lâm, tôi rất tò mò. Tại sao vợ của Cố Ngôn lại đại diện cho công nghệ tinh thần đến đàm phán kinh doanh với tôi? Ngài Mayer, trước tiên tôi phải đính chính lại một điểm. Tôi và Cố Ngôn rất nhanh thôi sẽ không còn là vợ chồng nữa. Nếu sự hợp tác có thể mang lại cho ngài lợi ích đủ lớn, thì ngài cần gì phải bận tâm đến những chuyện quá khứ đó nữa? Ồ, vậy đó là lợi ích gì? Cô Lâm, điều kiện của cô quả thực rất hấp dẫn.
Nhưng tôi và Cố Ngôn là bạn bè nhiều năm. Sự hợp tác giữa tập đoàn Đức và tập đoàn Cố Thị cũng luôn rất suôn sẻ. Tôi không có lý do gì chỉ vì một chút lợi nhuận tăng thêm này mà phản bội lại bạn bè của tôi. Ngài Mayer, tôi biết ngài là một người coi trọng tình nghĩa. Thế nên tôi còn chuẩn bị cho ngài một món quà khác. Một món quà tượng trưng cho tình bạn. Hiệp sĩ Teutonic. Đây là tác phẩm của bậc thầy Hall. Trời ơi, nó thực sự tồn tại. Cô Lâm, cô đã kiếm được ở đâu? Ngài Mayer, đôi găng tay giáp này chỉ là một chiếc chìa khóa, nó có thể mở ra cho ngài một cánh cửa. Sau cánh cửa đó là một bộ giáp hoàn chỉnh thuộc về vị đại đoàn trưởng cuối cùng của hội hiệp sĩ Teutonic. Nó hiện đang nằm trong một kho bảo hiểm của một ngân hàng tư nhân ở chờ đợi chủ nhân mới của nó. Tôi còn cần cô làm một việc. Việc gì tôi cần ngài? Dưới danh nghĩa của tập đoàn Đức Lãng, gửi thư đòi nợ chính thức cho tập đoàn Cố Thị. Đồng thời đơn phương tuyên bố, vì tập đoàn Cố Thị vi phạm hợp đồng nghiêm trọng, Đức Lãng sẽ chấm dứt mọi hợp tác với họ. Đồng thời nộp đơn lên tòa án, xin đóng băng mọi tài sản của tập đoàn Cố Thị ở châu Âu. Thỏa thuận thành công. Chủ tịch Cố, không xong rồi, tập đoàn Đức Lãng bên Đức vừa gửi thư luật sư cho chúng ta. Họ nói cái gì? Họ nói chúng ta vi phạm hợp đồng nghiêm trọng, muốn đơn phương chấm dứt mọi hợp tác với chúng ta. Hơn nữa họ đã xin lệnh tòa án đóng tất cả các tài khoản ngân hàng và tài sản của công ty chúng ta ở châu Âu rồi cái gì? Nguyên nhân đâu, họ có nói nguyên nhân là gì không? Chủ tịch Cố, ngài tự xem đi. Lâm Tịch, em thực sự tuyệt tình đến mức này sao? Ngay khi tin tức được tung ra, cổ phiếu tập đoàn Cố Thị rớt giá thê thảm. Chỉ trong một ngày ngắn ngủi, giá trị vốn hóa, các ngân hàng và tổ chức đầu tư lớn đua nhau yêu cầu trả nợ trước hạn. Những đối tác hợp tác ngày xưa từng gọi nhau giờ thi nhau tránh xa, điện thoại không gọi được, tin nhắn, nội bộ tập đoàn Cố Thị lòng người hoang mang, ai cũng chìm sâu tìm đường thoát thân cho mình. Toàn bộ công ty bị bao trùm trong nỗi kinh hoàng như ngày tận thế. Lâm Tịch, em quay về được không? Anh sai rồi, anh thực sự sai rồi, em quay về đi. Anh giao công ty cho em, anh giao tất cả mọi thứ cho em. Chỉ cần em quay về. Nhảy từ chỗ này xuống, mọi đau khổ có phải đều sẽ kết thúc không? Anh điên rồi, mau xuống đây đi. Anh ơi, anh không thể làm thế được. Xuống mau đi, cậu buông tôi ra. Để tôi đi. Công ty xong đời rồi. Nhà, tôi còn nhà sao? Đến người phụ nữ tôi yêu nhất tôi cũng đánh mất rồi. Tất cả đều là lỗi của tôi. Anh, chưa xong đâu. Chỉ cần anh vẫn còn, Cố Thị sẽ không chết. Chúng ta có thể làm lại từ đầu. Cầu xin cô ấy, cậu tưởng tôi chưa từng cầu xin sao? Cô ấy căn bản không thèm gặp tôi. Trong mắt cô ấy, tôi, Cố Ngôn, bây giờ chính là kẻ thù không đội trời chung. Anh, người cởi chuông phải là người buộc chuông. Chuyện này bắt nguồn từ em. Vậy cứ để em giải quyết đi. Lâm Tổng. Có việc gì sao? Chị dâu, em sai rồi. Trước đây là do em có mắt không tròng. Là do em khốn nạn, là do em cho cậy gần nhà khinh người. Chị người lớn rộng lượng, xin chị đừng chấp nhặt với em. Chị muốn trừng phạt em thế nào cũng đánh em, mắng em đều được. Em chỉ xin chị nương tay, tha cho anh trai em, tha cho tập đoàn Cố Thị. Xin chị nương tay cho, tất cả đều tại em, là do em tự làm tự chịu. Cố Phàm, cậu tưởng cậu quỳ ở đây thì tôi sẽ mềm lòng sao? Cậu tưởng cậu tự tát mình mấy cái thì những chuyện trước đây có thể xóa bỏ hết sao? Cậu nhầm rồi. Sở dĩ tôi đối phó với Cố Thị không phải vì cậu. Cậu chưa quan trọng đến thế đâu, tôi chỉ đang lấy lại những thứ vốn dĩ thuộc về tôi. Lấy lại tôn nghiêm mà tôi đã đánh mất trong cuộc hôn nhân này. Lấy lại tất cả những giá trị đã bị phớt lờ, bị trà đạp suốt 3 năm qua của tôi. Anh trai em anh ấy sắp không trụ nổi nữa rồi, anh ấy biết lỗi rồi. Mấy ngày nay anh ấy tự nhốt mình trong văn phòng, không ăn không uống.
Tối hôm qua anh ấy thậm chí còn muốn nhảy từ trên lầu xuống. Chị dâu, em xin chị đi gặp anh ấy đi. Cứ tiếp tục thế này anh ấy sẽ chết mất. Đó là chuyện của anh ta, không liên quan đến tôi. Hôm nay tôi đồng ý gặp cậu, là muốn nhờ cậu nhắn với anh ta một câu. Cậu nói với Cố Ngôn, muốn tôi tha cho Cố Thị. Cũng được, 10 giờ sáng ngày mai. Ngay tại cổng chính của tập đoàn Cố Thị, hãy tổ chức một cuộc họp báo, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi 3 cái với tôi. Chỉ cần anh ta làm được, tôi sẽ lập tức dừng tay. Cậu không làm được phải không? Vậy thì về báo với anh ta, chuẩn bị tham dự đám tang của tập đoàn Cố Thị đi. Tôi biết rồi. Cậu ra ngoài đi anh. Anh sẽ không thực sự định ra ngoài đó chứ? Thông báo cho phòng quan hệ công chúng. 10 giờ sáng ngày mai tổ chức họp báo trước cổng công ty. Mời tất cả các kênh truyền thông trong thành phố đến. Nói rằng, tôi muốn công khai xin lỗi vợ cũ của tôi là cô Lâm Tịch. Cứ làm theo lời tôi nói đi. Chủ tịch Cố, ngài. Chào tất cả các bạn bè phóng viên. Tôi là Cố Ngôn. Hôm nay tôi tổ chức buổi họp báo này chỉ vì một việc duy nhất. Đó là muốn gửi tới vợ cũ của tôi là cô Lâm Tịch một lời xin lỗi chân thành và sâu sắc nhất. Tôi và cô Lâm Tịch đã kết hôn 3 năm. Trong 3 năm này, tôi là một người chồng hoàn toàn vô trách nhiệm. Tôi coi sự hy sinh của cô ấy là điều hiển nhiên. Tôi phớt lờ cảm xúc của cô ấy, chà đạp lên tôn nghiêm của cô ấy. Tôi tận hưởng mọi giá trị mà cô ấy mang lại cho công ty và gia đình này, nhưng chưa từng dành cho cô ấy sự tôn trọng và công nhận xứng đáng. Thậm chí, khi cậu em họ Cố Phàm của tôi vì ân oán cá nhân mà sa thải cô ấy một cách vô lý, tôi không những không đứng ra bảo vệ cô ấy, ngược lại còn trách cô ấy không hiểu chuyện, gây thêm rắc rối cho tôi. Tôi giành lấy mọi công lao của cô ấy làm của riêng mình, nhưng lại hạ nhục cô ấy thành một bình hoa, không làm nên trò trống gì. Tội trạng mà tôi gây ra, từng cọc từng việc nhiều không đếm xuể. Tôi có lỗi với cô ấy. Là tôi đã tự tay đẩy một người phụ nữ yêu tôi đến thế, rơi xuống vực sâu tuyệt vọng. Lâm Tịch, anh xin lỗi. Cố Ngôn dùng chiêu lùi một bước, tiến 2 bước này, chơi thật là đẹp mắt. Anh ta tự đặt mình vào vị thế thấp nhất, dùng cách tự hủy hoại bản thân để giành lấy sự đồng cảm của tất cả mọi người. Bây giờ áp lực dư luận đã hoàn toàn dồn về phía cô rồi. Nếu cô không dừng tay, cô sẽ từ một nạn nhân trở thành một người phụ nữ được nước lần tâm địa độc ác. Lâm Tịch, cô nên đưa ra lựa chọn đi. Trình tổng, cảm ơn anh suốt thời gian qua đã luôn tin tưởng và ủng hộ tôi. Nghĩ kỹ rồi sao? Nghĩ kỹ rồi. Trận chiến này tôi đã đánh xong, công lý tôi cũng đã đòi lại được rồi. Những chuyện còn lại là chuyện nội bộ của Cố Ngôn và tập đoàn Cố Thị, không còn liên quan gì đến tôi nữa. Tôi đã đoán trước kết quả này rồi. Dù sao cô và anh ta cũng từng là vợ chồng, cô không phải kiểu người ép người khác vào chỗ chết. Chuyện công nghệ tinh thần cô không cần bận tâm. Tuy mất đi một con át chủ bài cũng hơi đáng tiếc, nhưng sự hợp tác của chúng ta vốn được xây dựng trên lợi ích thương mại. Một khi mục đích của cô đã đạt được, sự hợp tác tất nhiên có thể dừng lại bất cứ lúc nào. Xin lỗi Trình tổng, là tôi đã lợi dụng công nghệ tinh thần. Không thể gọi là lợi dụng. Trong trận thương chiến này, công nghệ tinh thần cũng đã có được thứ chúng tôi muốn. Tập đoàn Cố Thị bị tổn thương nguyên khí nặng nề, ít nhất phải mất 3 năm mới phục hồi được. Đến lúc đó, 3 năm này cũng đủ để công nghệ tinh thần chúng hoàn thành việc chiếm lĩnh hoàn toàn thị trường. Vậy nên, đôi bên cùng có lợi. Cảm ơn anh. Vậy, bước tiếp theo cô dự định thế nào? Là trở về nhà họ Cố, hay là... Không, tôi sẽ không đi đâu cả. Tôi muốn nghỉ ngơi một thời gian, sau đó mở một công ty tư vấn tài chính thuộc về riêng mình. Tôi không muốn phụ thuộc vào bất kỳ ai, bất kỳ công ty nào nữa. Từ nay trở đi, Lâm Tịch tôi chỉ làm thuê cho chính mình. Tuyệt, thế này mới đúng là dáng vẻ của Lâm Tịch chứ. Tôi sẽ đợi xem cô trong ngành này tạo nên một cơn bão mới. Đến lúc đó, công nghệ tinh thần của chúng tôi sẽ là khách hàng đầu tiên của cô. Một lời đã định. Một lời đã định. Khoản phí lót tay này sẽ được chuyển đủ vào tài khoản của cô. Đây là thứ cô xứng đáng được nhận, là vì những công lao to lớn mà cô đã lập cho công nghệ tinh trong cuộc chiến lần này. Kế hoạch sau này của con là như vậy.
Con gái tôi trưởng thành rồi. Cảm ơn, chỉ cần con cảm thấy vui vẻ, bố mẹ sẽ ủng hộ con. Đừng làm việc quá sức nhé, sự ủng hộ của gia đình là hậu phương vững chắc nhất của con. Diễn đàn doanh nhân trẻ. Không ngờ lại được mời tham dự. Cố Ngôn. Có những chuyện suy cho cùng cũng không thể trốn tránh được. Nên đối mặt thì vẫn phải đối mặt. Cứ coi như là gặp lại một người bạn cũ lâu ngày không gặp vậy. Không ngờ trong hội trường lại có nhiều người đến thế. Toàn là những tiền bối và tinh anh trong giới kinh doanh. Trùng hợp quá. Lâm Tổng, vẫn khỏe chứ? Lâm Tịch, có việc gì? Chủ tịch Cố, có thể cùng nhau uống ly cà phê không? Tôi biết gần đây có một quán cà phê khá ổn, cứ xem như bạn cũ ôn lại chuyện xưa. Được. Công ty vẫn ổn chứ? Vẫn ổn, đã qua được thời kỳ khó khăn nhất rồi. Đều là nhờ lúc đó em đã nương tay. Tôi không nương tay. Tôi chỉ lấy lại những gì mình nên lấy thôi. Anh biết là anh nợ em. Nửa năm qua, anh thường xuyên nghĩ, nếu lúc đó anh không tự phụ đến vậy. Nếu anh có thể quan tâm em nhiều hơn một chút, nếu có thể sớm nhìn thấy giá trị của em, thì hai chúng có phải đã không đi đến bước đường ngày hôm nay. Cố Ngôn, những chuyện đã qua đều đã qua rồi. Hai chúng ta không ai có cách nào quay đầu lại, truy cứu xem ai đúng ai sai, đã không còn ý nghĩa gì nữa rồi. Hôm nay tôi đồng ý gặp anh, chính là muốn chính miệng nói với anh một câu, tôi không hận anh nữa. Em nói gì cơ? Tôi nói, tôi không hận anh nữa. Cố Ngôn, chúng ta đều phải nhìn về phía trước thôi. Tôi mong anh có thể sống tốt, cũng mong tập đoàn Cố Thị sẽ ngày càng lớn mạnh. Đó là những lời thật lòng của tôi. Cảm ơn em. Cảm ơn em Lâm Tịch. Và cũng xin lỗi em. Ly cà phê này tôi mời. Cứ xem như vẽ một dấu chấm hết cho quá khứ của chúng ta. Tạm biệt Cố Ngôn. Tôi vốn không mời anh ta hôm nay là không mời mà đến. Anh ta muốn làm gì? Chủ tịch Cố đại giá Quang Lâm, xin lỗi vì không tiếp đón từ xa. Lâm Tổng, chúc mừng. Cảm ơn. Không biết Chủ tịch Cố hôm nay tới là có gì chỉ giáo? Anh không có gì chỉ giáo, anh chỉ là muốn đến tặng em một món quà chúc mừng muộn. Chủ tịch Cố, tâm ý của anh tôi xin nhận, quà cáp thì không cần đâu, hai người chúng ta vốn dĩ đã không nợ nần gì nhau nữa rồi, anh biết. Nhưng anh vẫn muốn tặng món quà này cho em. Đây không phải là món quà tặng với tư cách chồng cũ, mà là với tư cách một người từng được em giúp đỡ. Lâm Tịch, Cố Thị có thể có ngày hôm nay là do em đã trao cho nó sinh mạng thứ hai, phần tạ lễ này em hoàn toàn xứng đáng nhận lấy. Được, vậy thì tôi nhận. Cảm ơn Chủ tịch Cố, Lâm Tịch. Hôm nay anh đến đây, thực ra còn một việc nữa. Muốn hỏi em, cuối tuần này em có thời gian không? Anh muốn mời em đi xem phim, cứ coi như là buổi hẹn hò đầu tiên của chúng ta bắt đầu lại từ đầu. Lâm Tịch. Không sao đâu, là do anh đường đột quá. Cứ coi như anh chưa nói gì nhé. Đợi một chút. Cuối tuần này tôi không rảnh. Nhưng tối mai thì tôi có thể. Em nói gì cơ? Tôi nói, tối mai tôi rảnh. Anh muốn xem bộ phim gì? Phim gì cũng được, chỉ cần là phim em thích xem. Bây giờ anh đi đặt vé ngay. Cố Ngôn.
Bố giao cô con gái cưng của bố cho con một lần nữa. Lần này con nhất định phải đối xử tốt với con bé. Bố yên tâm. Con sẽ dùng phần đời để đền bù cho những sai lầm mà con từng phạm. Con sẽ khiến cô ấy trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế giới này. Cố Ngôn, da mặt anh bây giờ càng ngày càng dày rồi đấy. Hết cách rồi, da mặt không dày một chút, thì làm sao có thể theo đuổi lại người vợ tuyệt vời thế này được chứ? Vợ à, cảm ơn em. Cảm ơn em đã bằng lòng cho anh thêm một cơ hội. Không có chi, sau này anh mà còn dám phạm lỗi nữa, thì không chỉ đơn giản là sa thải anh đâu, em sẽ trực tiếp mua lại công ty của anh, để anh cả đời này phải làm thuê cho em.